bị hiệu bệnh viện. Ông làm cái gì vậy? Đây nè, đây nè, đây nè. Giao. Mày giảm mạnh. Cậu có biết hôm nay cậu đã làm cái gì không hả? Anh Quang. Dẹp đi, không ăn uống gì hết. Chứ con có miệng ăn không có miệng nói. Mà không gì để ngục. Con nó đang bị bệnh á, nó có được như người bình thường không? Bộ nó muốn như vậy hay sao la hoài vậy? Bây giờ tìm cách đưa nhỏ đi bệnh viện, chứ ở đó mà đứng đó mà la mà chửi hoài. Bệnh viện hả? Bệnh gì bị hiệu bệnh viện? Ông làm cái gì vậy? Đây nè, đây nè. Bệnh viện đó. Không được làm như vậy. Mày kêu tao cái gì? Tao thụ mày là ba của tao chứ. Sao? Bây giờ hai mày con đi luôn phải không? Con kìa nó đi em. Mấy người bên kia sao? Muốn đi bệnh viện chung hả? Sao mà có đi không? Bây giờ sao? Bây giờ con muốn đi. Con trai mà chơi thỏ hả? Bác nghĩ chắc nó chết rồi cháu à. Nếu nó có lên thiên đường không ạ? Đúng rồi, lên thiên đường. Mọi người đều phải lên thiên đường đúng không? Sẽ không. Nếu được điều trị trước khi lên thiên đường kìa. Nếu cháu làm bác sĩ thì cháu có thể ngăn họ lên thiên đường đúng không? Cháu muốn làm bác sĩ. Tim ngừng đập. Xoa bóp tim. Rõ. Máy khử rung DC. Máy khử rung sẵn sàng. Chuẩn bị. Máy kích. Sốc điện lần 2. Kích. Tim có dấu hiệu đập lại rồi. Dùng kim cầm máu để mở rộng màng tim, kiểm tra bộ phận xuất huyết. Kéo. Đã tìm được điểm xuất huyết là phần giao nhau với động mạch chủ và tâm thất trái. Đóng lại. Kẹp. Kết thúc xử lý xuất huyết. Mạch 150. Huyết áp 90/50. Độ bão hòa oxy 98%. Hồi phục rồi. Tốt. Giờ chuyển sang phần xử lý gan và lá lách. Hút. May là mạch máu không tổn thương nghiêm trọng, chỉ cần xử lý là xong. Xong. Bác sĩ Hiệp xử lý phần còn lại. Người nhà của bệnh nhân Huy. Dạ tôi là mẹ Huy đây. Ca phẫu thuật thành công rồi chị. Cảm ơn bác sĩ. Cảm ơn Huy. Thầy Phúc. Tạm thời thì gia đình có thể yên tâm. Mọi thứ tốt rồi. Dạ. À, chị cho tôi hỏi, người sơ cứu ban đầu là ai vậy hả chị?
Tiêu rồi. Cậu đó nói là cậu đó là bác sĩ của bệnh viện này nè. Bác sĩ của bệnh viện này? Dạ. Cảm ơn chị. Sao giờ này mới tới? Con Đã xảy ra chuyện gì à? Dạ con có chuyện cần phải làm, cho nên con mới tới trễ. Con xin lỗi thầy. Trong trường hợp đó thì làm sao có thể xác định được là tràn máu màng ngoài tim do chấn thương? Không lẽ anh Hoàng đã chẩn đoán ra được ngay từ đầu, chỉ nhờ cho chỉ số tụt áp hả? Cái đó là phụ thuộc vô kinh nghiệm rồi, chứ mấy chụp CT với mấy chụp X-quang đâu có tìm ra được đâu, đúng không? Căng thiệt, suýt nữa là có chuyện không may. Cái người nhiều kinh nghiệm như là Phó Khoa Hoàng á, hôm nay tôi còn thấy ông bối rối nữa, đừng nói chi mình. Hôm nay anh Hoàng mà không đứng mổ á, chắc chắn xảy ra chuyện luôn. À các anh, hôm nay có bác sĩ nội trú mới đến á, mọi người biết không? Biết không? Đến đây thật mau đi, việc này tôi sắp không ngẩng được đầu rồi. Tràn máu màng ngoài tim, tràn máu màng ngoài tim. Con đói bụng chưa? Dạ, con không có đói. Tiếc thật. Chắc thầy phải đi ăn món phở một mình đây. Phở? Có phải thầy đang nói phở tái nạm giò viên không hành thêm nước béo đúng không? Ủa, sao con nói là con không đói mà? Dạ đúng. Nhưng mà bây giờ bao tử của con tiết ra axit dịch vị nhiều quá, với lại cơ thể của con cần phải nạp năng lượng, chứ thật ra con không có đói. Em nghĩ không cần đích thân chủ tịch tham dự đâu, chị còn có cả trăm công nghìn việc. Tôi thấy anh Khang nói đúng đó. Việc tiếp nhận một bác sĩ nội trú, tôi nghĩ không cần phiền tới chị. Hồi nhà tôi còn sống, ở cương vị chủ tịch, ông ấy rất coi trọng những chuyện như thế này. Nếu như bệnh viện là một mái nhà thì các bác sĩ là những cây trụ trống. Trụ có vững thì bệnh viện mới mạnh được. Chúng tôi có thể giúp được gì cho các anh? Chúng tôi muốn phỏng vấn một bác sĩ trẻ tại bệnh viện. Bác sĩ đã cứu được một người bị tai nạn khá là ấn tượng. Ở bệnh viện Hạnh Phúc này sao? Dạ đúng. Có chuyện này à? Trên mạng xã hội đang lan truyền một video. Video này ghi lại cảnh bác sĩ đang cấp cứu một nạn nhân tại hiện trường tai nạn. Video này có tốc độ lan truyền lớn và cũng nhận được rất là nhiều lời khen từ người dân. Ê, bác sĩ này cũng phải giỏi lắm luôn á. Ôi chị con nè, thôi cứu được luôn trời. Hay vui trời. Giỏi dữ ta. Đẹp trai nữa chứ. Đúng là đẹp trai thiệt nhưng mà cũng giỏi nữa. Gu chị. Ghê vậy? Chúng tôi muốn phỏng vấn bác sĩ này để lan truyền tấm gương sáng cho cả ngành y và cả cộng đồng. Ở đây mở nhạc lớn hả thầy ha? Không sao đâu, từ từ quen mà con. Đúng ý con không? Dạ. Phở tái nạm không hàm thêm nước béo. Ăn đi. Mời thầy ăn. Hôm nay con làm gì? Kể cho thầy nghe được không? Hôm nay con thức dậy lúc 6 giờ, chuẩn bị đồ để lên ra bến xe. Trước khi đi con phải cho cá ăn nữa. Con ra bến xe đón xe lúc 7 giờ để lên thành phố. Trên xe con gặp một bé trai cho con một quả trứng. Trứng à? Dạ. Ngon không? Dạ ngon, nhưng mà đau. Đây là những hình ảnh của vụ tai nạn sáng nay tại bến xe Sài Gòn mà chúng tôi đã ghi nhận được. Một vị bác sĩ trẻ của bệnh viện Hạnh Phúc đã kịp thời sơ cứu cho bé trai bị tấm biển quảng cáo rơi trúng. Mặc dù vết thương của bé trai rất nặng, nhưng bằng tài năng và sự nhiệt tình, vị bác sĩ này đã sơ cứu thành công cho đứa bé. Ngay sau đó, đứa bé đã được đưa vào bệnh viện Hạnh Phúc để cấp cứu. Người thực hiện thành công ca phẫu thuật này là tiến sĩ Đỗ Hoàng.
Hiện tại sức khỏe của đứa trẻ đang dần dần hồi phục. Cho dù Phạm Hoàng Nam là người đã cấp cứu kịp thời nạn nhân, nhưng trong trường hợp này chưa có tiền lệ trong bệnh viện Hạnh Phúc, thì liệu rằng lật lại hồ sơ để tiếp nhận Phạm Hoàng Nam có hợp lý hay không? Nếu coi đây là một trường hợp ngoại lệ thì cũng không có gì là khó hiểu. Phạm Hoàng Nam đang khá nổi tiếng ở trên mạng. Nếu như chúng ta từ chối tiếp nhận cậu ấy thì dư luận mạng sẽ nói về chúng ta như thế nào? Nhưng quan trọng hơn hết, tôi nghĩ là chúng ta nên nhìn vào năng lực thực sự của cậu ấy. Sẽ rất đáng tiếc nếu như mà chúng ta bỏ qua, vì bệnh viện rất cần những bác sĩ giỏi. Nếu chỉ dựa vào một ca cấp cứu mà tiếp nhận thì hơi miễn cưỡng. Vấn đề ở đây là Phạm Hoàng Nam là người tự kỷ. Tôi đồng ý với ý kiến của trưởng phòng kinh doanh. Thần kinh cậu ta như vậy, nếu xảy ra điều gì trong quá trình điều trị thì ai là người chịu trách nhiệm đây? Tôi thấy chúng ta hoàn toàn có thể tiếp nhận Phạm Hoàng Nam. Điều này hài hòa cả về mặt truyền thông lẫn về mặt chuyên môn. Đây là cơ hội tốt cho bệnh viện của chúng ta. Không, tôi không đồng ý. Tôi đề nghị cho Phạm Hoàng Nam thời gian 6 tháng. Nếu trong thời gian đó xảy ra bất cứ vấn đề gì, Hoàng Nam không đủ tư chất làm bác sĩ, tôi xin từ chức vai trò giám đốc bệnh viện. Bệnh tự kỷ không thể chữa trị hoàn toàn được, nhưng có thể suy giảm theo thời gian điều trị. Hơn nữa, tôi biết Nam từ nhỏ với một tài năng thiên bẩm và một trái tim nhân ái, quá đủ để trở thành một bác sĩ. Nếu Nam được chọn, cũng sẽ giúp cho những người tự kỷ và gia đình của họ tự tin hơn về bản thân của mình. Tôi nghĩ chúng ta nên suy nghĩ cởi mở hơn trong vấn đề này. Với bản thân của tôi, trong vai trò giám đốc bệnh viện, tôi xin hoàn toàn chịu trách nhiệm những gì tôi đã nói. Thôi được rồi, xin mời Phạm Hoàng Nam. Vẫn còn chưa dứt sữa hả? Chào Phạm Hoàng Nam, tôi là Hoàng Yến, Chủ tịch Hội đồng Quản trị của Bệnh viện Hạnh Phúc. Trước khi quyết định, chúng tôi muốn biết lý do tại sao cậu lại mong muốn trở thành bác sĩ ngoại nhi. Đừng sợ, cứ nói đi, nói cho mọi người biết mình là ai. Xin chào, em là Phạm Hoàng Nam, tốt nghiệp đại học y dược, sau đó em thi đậu thành bác sĩ nội trú. Em sinh ra tại làng Gốm, tỉnh Bình Dương. Trước khi học y, em sống trong Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Bình Dương, nơi dành cho trẻ mồ côi. Và em là một trẻ mồ côi mắc chứng bệnh tự kỷ. Em muốn trở thành bác sĩ khoa nhi là vì anh Sơn và thỏ con. Em còn nhớ ngày mà khói chiều có mùi khoai lang nướng, là ngày em chứng kiến thỏ con mất đi. Và ngày nắng chiều tắt chỉ còn những mảnh vỡ, em chứng kiến anh Sơn cũng mất đi.
Bây giờ họ đang ở trên thiên đường. Nhưng mà không còn cơ hội để trở thành người lớn. Mặc dù em biết là họ rất muốn. Em muốn trở thành bác sĩ khoa nhi là chính vì họ. Em muốn chọn yêu thương để được hạnh phúc. Và còn một điều nữa, em muốn trở thành bác sĩ khoa ngoại nhi để chữa lành và giúp đỡ các em nhỏ, đặc biệt là trẻ em mồ côi. Em xin hết. Cảm ơn cậu. Cho trường hợp của Phạm Hoàng Nam, ai đồng ý thì giơ tay. Mời Phạm Hoàng Nam quay trở lại. Kể từ hôm nay, Phạm Hoàng Nam được tiếp nhận làm bác sĩ thử việc khoa ngoại nhi của Bệnh viện Hạnh Phúc. Chúc mừng cậu, bác sĩ Phạm Hoàng Nam. Tôi thật sự bất ngờ khi anh đưa điều kiện từ chức của anh vào việc tiếp nhận Nam. Rất mạo hiểm. Xứng đáng mà chị. Tôi làm như vậy để thuyết phục mọi người chấp nhận Nam. Nhưng sẽ nan giải nếu như Nam không làm được việc. Tôi có phần lo lắng đó. Ở Hạnh Phúc mọi người cần anh. Chị yên tâm đi. Tôi không làm giám đốc bệnh viện thì cũng là một bác sĩ mà. Hy vọng mọi chuyện sẽ tốt đẹp. Tôi thật sự không hiểu tại sao anh Khang lại thích ủng hộ chuyện này chứ. Cũng chả quan trọng đâu anh. Khi mà giám đốc tự thòng và có trách nhiệm với thằng nhóc đó. Vậy thì tốt quá rồi. Còn cái gì có thể tốt hơn nữa chứ. Bây giờ việc của chúng ta chỉ việc đếm ngày thôi. Ủa? Mình không làm gì hết hả? Phải làm chứ. Làm nhiều nữa là đằng khác à. Bây giờ là thời điểm dành cho cậu. Cậu hãy tung tin bác sĩ Nam đi cửa sau nhờ sự giúp đỡ của giám đốc. Thông tin càng méo mó bao nhiêu thì càng tốt, càng đem lại kết quả. Em hiểu rồi. Nếu mà như thế thì hai thầy trò đó có 1 tháng là kết thúc thôi. Không lẽ đây là trò chơi cá cược? Cá cược cái gì chứ? Ăn nói không đâu là đâu. Việc này là tự giám đốc quyết định mà. Không cá cược thì cũng chẳng khác gì trò chơi đánh số đề. Tỷ lệ thắng của bác sĩ Nam chỉ là 1%. Các anh nghĩ là các anh sẽ thắng nha? Chưa chắc. Anh có là bác sĩ của bệnh viện này không? Cảm nghĩ của anh thế nào khi xử lý thành công đứa trẻ? Bây giờ tình hình của đứa trẻ sao rồi? Mọi người, nhóm bác sĩ nội trú sẽ được bổ sung thêm nhân sự mới. Đây là trường hợp do giám đốc bệnh viện ưu ái tuyển dụng. Được ưu ái tuyển dụng là sao Trương Khoa? Rồi mọi người sẽ biết thôi. Đây là trường hợp rất đặc biệt, nhất là trạng thái tinh thần. Chào mọi người. Hôm nay tôi giới thiệu một nhân sự mới để mọi người làm quen. Đây là bác sĩ Phạm Hoàng Nam, bác sĩ nội trú năm thứ nhất, sẽ thực tập ở khoa ngoại nhi. Và bác sĩ Trà My đâu? Báo cáo giám đốc, Trà My có việc bận về trước rồi à? Đây là người đã gây rối ở phòng mổ hồi nãy. Thôi, bác sĩ Nam giới thiệu về mình đi. Em là Phạm Hoàng Nam, tốt nghiệp Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi tốt nghiệp, em trở thành bác sĩ thực tập. Em tính từ làng Gốm, tỉnh Bình Dương. Trước khi học y, em sống trong trung tâm bảo trợ xã hội tỉnh Bình Dương, nơi cung mang những trẻ em mồ côi giống như em. Sở thích của em đó chính là ăn mì gói và uống sữa. Hết. Được rồi, mọi người tiếp tục làm việc. Tiến sĩ Hoàng hỗ trợ giúp đỡ bác sĩ Nam giùm. Trạng thái bất thường à? Mọi người thấy tôi nói đúng không? Đến chào hỏi cũng chào hỏi chẳng giống ai cả. Hồi nãy cô nói dài quá, cậu tên gì vậy? Em nghĩ gì nè, nhìn cậu ta cũng đặc biệt, lạ lạ. Lạ lạ thì mình sẽ gọi là Dr. Strange. Không được. Thích uống sữa hả? Hay gọi là Dr. Love. Vậy cậu là người đã cứu sống em bé sáng nay? Thật ra thì em chỉ vô tình thôi. Kiếp mổ mới là người cứu sống bé Huy. Những gì em làm chỉ dựa trên những kiến thức cơ bản mà em được học trong sách vở. Thật ra thì phòng mổ mới là quyết định. Nói lằng nhằng gì đó. Cậu biết cô đang ở đâu không? Khoa ngoại nhi, bệnh viện Hạnh Phúc. Khoa phẫu thuật có tầm trong nước, được hỗ trợ bởi quỹ thiện nguyện Từ Tâm. Cậu im đi. Tôi không hiểu tại sao bệnh viện Hạnh Phúc lại nhận một bác sĩ ngớ ngẩn như cậu đó. À đúng rồi, cà phê. Nếu một người liên tục la hét trong vòng 8 năm có thể tận dụng năng lượng, tần số để đun sôi một tách cà phê. Còn đối với anh, trưởng khoa ngoại nhi Phạm Đức Mạnh, thì sớm hơn 8 năm, em nghĩ 1 năm thôi. Cậu ta đang nói cái gì vậy? Sao trên đời lại có gã như cậu hả? Một người mắc bệnh tự kỷ thì dù có khả năng đặc biệt như là thầy nói, thì kỹ năng giao tiếp không bình thường và khả năng ứng xử như là một học sinh tiểu học, thì làm sao bệnh nhân và người nhà của họ có thể chấp nhận được hả thầy? Chưa kể là làm sao cậu ta có thể phán đoán chính xác những tình huống sinh tử trong nghề của chúng ta. Con uống trà đi. Việc này bản thân thầy và ban lãnh đạo bệnh viện đã quyết rồi. Với Nam, thầy tin tưởng cậu ta sẽ làm được. Từ trước tới giờ, con chưa bao giờ phản bác lời thầy, cũng chưa có lời nói hay hành động bất kính với thầy cả. Nhưng lần này thì khác. Con phản đối Phạm Hoàng Nam vào khoa ngoại nhi của chúng ta. Con đừng làm việc theo cảm tính như vậy. Con không hề cảm tính. Đó là những kiến thức mà con được học. Hoàng à, từ trước giờ thầy đối xử với con như con cái trong nhà. Với Phạm Hoàng Nam cũng vậy. Nếu mà thầy xem con như con cháu trong nhà, thì thầy nên xem xét lại ý kiến của con đi. Con cái cũng như các ngón tay vậy, cắn ngón nào cũng đau. Với Nam, công bằng mà nói là ngón tay thầy đau nhất. Chứ ít ra thì con cũng phải giúp đỡ Nam. Thầy chỉ mong chờ sự giúp đỡ của con. Con xin phép. Em chào anh. Khoa ngoại nhi tiếng Anh nói là gì? Pediatric Surgery. Lý do? Do cơ thể của trẻ em đang trong quá trình phát triển, cho nên sẽ có rất nhiều biến cố khó lường xảy ra. Phương pháp chẩn đoán, phẫu thuật và điều trị khác nhau, và chúng ta cần phải tiến hành phán đoán, xử lý chắc chắn những biến cố khó lường này. Còn gì nữa không? Pediatric Surgery mà cậu vừa nói đó, nó mới chỉ đúng có một phần. Còn nhiều điều cậu chưa biết và chưa làm được. Cậu nên lấy nó làm mục tiêu để phấn đấu. Rõ chưa? Dạ. Mà khoan đã. Ngoài các biện pháp cấp cứu, cậu đã phẫu thuật bao giờ chưa? Dạ em chưa bao giờ phẫu thuật. Vậy tại sao cậu biết Huy bị tràn dịch màng ngoài tim?
Dạ, với trường hợp của bé Huy, em đã tổng hợp những gì đã được thấy, nghe và đọc. Cậu nói chi tiết hơn đi. Dạ, tuy là mạch của bé Huy trên xe cấp cứu rất là thấp, nhưng mà nhịp tim thì rất bình thường. Trong quá trình truyền máu, huyết áp tăng không đáng kể. Chỉ mỗi việc huyết áp tăng không đáng kể mà cậu đã nghi ngờ rồi à? Dạ không phải, em nghĩ là có nguyên nhân khác, cho nên đã tiến hành kiểm tra và thấy có vấn đề. Đó chính là huyết áp dù rất là thấp nhưng mà mạch thì rất bình thường. Em nghĩ là tam chứng Brett, và đó chính là nguyên nhân làm cho chị ép tim. Anh Hoàng, đã có hồ sơ bệnh án mà anh yêu cầu. Cậu ra ngoài đi. Các chỉ số này chưa đủ để chẩn đoán là có bị bệnh bẩm sinh hay không. Tôi cần thêm ảnh CT đường ruột. Dạ vâng. Anh cần gì nữa không? À không, cậu làm việc của cậu đi. Sao cậu vẫn còn ở đây? Dạ. Vẫn còn thắc mắc gì hả? Dạ không. Bác sĩ, bé phẫu thuật 3 ngày rồi mà sao còn đau nhiều quá. Phẫu thuật này vốn dĩ là vậy, thông thường sẽ đau khoảng 1 tuần. Nhưng mà bác sĩ ơi, bé sẽ không sao phải không bác sĩ? Chị yên tâm đi, cháu không sao đâu. Tôi đã kê cho cháu cái lọ thuốc tốt không thôi. Xin phép chị. Mình, cậu đi thưa tôi. Nhưng mà bác sĩ ơi, tôi đã nói khi tôi vắng mặt thì đừng có gọi, đúng không? Dạ đúng, nhưng mà lúc đó bệnh nhi kêu đau đớn liên tục, em bị đóng ruột nên em... Cậu Minh, cậu mới vào khoa này làm việc hả? Em xin lỗi. Có một chút xíu việc mà làm ầm cả lên. Ngày mai tôi có một cuộc họp rất quan trọng, đừng có mà tùy tiện gọi cho tôi, rõ chưa? Em biết rồi. Em giỏi lắm. Em phải cố lên nha. Rồi hôm nay bị làm sao á? Uống vào không xỉn? Lén bỏ thuốc giải rồi đúng không? Thì khi con người ta tâm trạng uống bao nhiêu cũng vậy thôi mà. Hôm nay bác sĩ My gặp chuyện gì à? Nói chung là em rất khó chịu cái sự áp đặt vô duyên của ông Hoàng. Không hiểu tại sao ông này vậy. Chẳng mấy ngày như ngày hôm nay mà tôi nghĩ chắc là hai người có nghiệt duyên gì kiếp trước thì phải. Nghiệt duyên á? Nghiệt với ai thì được, với ổng em không dám đâu. Tại vì ổng không có ai ra gì cả. Tôi thì cũng thấy những kẻ tự cho mình hay cực kỳ đáng ghét. Bác sĩ Hoàng đâu phải là con người như vậy đâu. Biết đâu áp lực công việc rồi trách nhiệm của cậu ta đâm ra cậu ta như thế. Nói chung là anh suốt ngày cứ binh vực anh ta rồi. Sắp hết rồi nè. Dạ. Nhắc Tào Tháo tới. Ây da. Alo. Cô đang ở đâu đó? Tôi đang ở thư viện. Sách cô đang đọc chắc nghiên cứu về rượu. Tôi nghe hơi nặng mùi đó. Tự nhiên bây giờ anh quản luôn cả ngoài giờ làm việc của tôi luôn à? Vẫn cô đang giận tôi à? Tôi không bận tâm lắm. Nhưng mà anh gọi có việc gì không? Tôi chỉ muốn cô hiểu ngày hôm nay cô đã say như thế nào. Và tôi càng không chấp nhận ngày mai cô lấy rượu để biện minh cho điều đó. Để tránh những sai sót, tôi khuyên cô nên về sớm đi ha. Anh thấy chưa? Anh còn binh anh ta, em đâu có sai đâu. Nghiệt duyên, nghiệt duyên. Một người
ngang ngược, không thể nào mà hiểu được. Vô. Bệnh viện có phòng ở ký túc xá cho con nghỉ ngơi, và mai bắt đầu công việc cho tốt nhé. Anh về rồi hả? Ừ. Sao em đến mà không báo cho anh biết trước? Bình thường em về đây cũng đâu cần phải báo. Ý của anh là nếu mà em báo á, anh sẽ sắp xếp về với em sớm hơn. Không sao. Hôm nay anh đi đâu còn mặc vest đen nữa. À, anh có buổi gặp với bạn học cũ. Mà sao uống rượu một mình không đợi anh về? Bình thường em cũng uống rượu một mình mà. Anh xin lỗi. Hay là bây giờ mình uống cùng với nhau nghe? Trong cuộc họp ngày hôm nay, ai cũng phản đối hết, nhưng mà chỉ có duy nhất một người ủng hộ. Ai là người ủng hộ giám đốc? Là phó giám đốc Khang. Em thấy con người này mờ ám làm sao á. Chắc chắn là hai người họ cam kết gì với nhau rồi. Thôi, đừng có đa nghi quá. Anh thấy phó giám đốc Khang á cũng là người của công việc mà. Sau này thì anh sẽ hiểu. Phó giám đốc Khang không có đơn giản như anh nghĩ đâu. Anh là cái thằng thấy ghét. Lại làm tôi mất tập trung rồi anh. Lại là cô bác sĩ á. Im lặng, về nhà đi. Suốt ngày say xỉn. Nó mà con tôi á, tôi đập nó banh xác cho anh coi. Ý ơi, hai ông muốn quýnh tôi hả? Ngon vô đây. Ngon vô đây. Biết giỏi nè, vô nè. Đấy, ngon vô. À, vô đây. Mày mà con tao nữa rồi, tao đập mày không biết. Đồ thứ con gái hư, đi về đi. Ông nhiều chê quá. Ông thích đánh tôi gì? Đây này, đánh vô đây này. Chỗ này nhiều máu nè, đánh vô đây. Đánh vô, đánh vô. Tao đúng không? Thôi. Chúc mừng sinh nhật em trai đẹp trai nhất của anh. Ủa sao nhiên em ngồi đơ ra vậy? Thổi nến đi. Nào lại cây nữa nè. 1, 2, 3. Thôi cái nến này nó không tắt được rồi. Đây, anh có món quà tặng cho em nè. Cái này là bộ đồ chơi bác sĩ á. Anh biết em thích rất là bác sĩ, nên là anh mua dành tặng riêng cho em đó. Anh tin rằng sau này em sẽ trở thành một bác sĩ thành công, bởi vì em là em trai của anh mà, đúng không? Dạ, bởi vì em là em trai của anh mà. Nghe anh nói nè, có nhiều người á, người ta nói là em khờ khạo, nhưng mà em đừng có nghĩ thế nha. Bởi vì á, em còn thông minh hơn anh gấp mấy trăm lần lận á. Nên là sau này anh nghĩ em sẽ trở thành một bác sĩ giỏi nhất luôn. Nhưng mà nếu mà làm bác sĩ rồi á, thì phải chữa bệnh cho anh với mẹ, nghe chưa?
Đỗ Hoàng. Nè, nhìn cái mặt của anh á là tôi muốn móc 2 con mắt ra. Tưởng là Là ai vậy? quản luôn cuộc sống ở ngoài của người khác thôi. Sao tự nhiên lại vô phòng của mình? Xác sống. Sao khó dữ vậy nè? Hồi nãy mới bình thường mà. Mấy anh chị ơi, bé Đạt đang gặp nguy hiểm, cần phải phẫu thuật gấp. Bé Đạt đã phẫu thuật được 4 ngày, nhưng mà hôm nay đang trong tình trạng rất là bất thường. Hiện tại đang nôn ra mật và đặc biệt là đang sốt. Bác sĩ nào, báo cáo chưa? Còn cậu, từ bây giờ không được nói bất cứ điều gì với người nhà của bệnh nhân.